Và Thùy Chi xin gửi đến toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Kính thưa các cô, các bà, các bạn trẻ là thành như đối trân trọng và kính mến. Chắc hẳn trong mỗi chúng ta ai sinh ra trong cuộc đời này, ai cũng muốn được tự do, ấm no, hạnh phúc. Và hạnh phúc của hai em Thu Ngọc và Văn Đông trước buổi chiều ngày hôm nay là được sự đồng tình nhất trí của hai bên gia đình và được sự có mặt của quý vị quan khách, các cô, các bà trong buổi chiều ngày hôm nay. Hạnh phúc được nhân đôi lên gấp 1000 lần khi được sự chứng kiến những phút giây hạnh phúc nhất, tuyệt vời nhất của quý vị quan khách chúng ta đã cùng trở về đây. Và đúng quả thật là Xuất Quỳnh có án từ bất hủ rất là nổi tiếng rằng là gió bắt đầu từ gió bắt đầu từ đâu anh cũng không biết nữa. Khi nào ta yêu nhau, kể từ khi nào hai ta nhìn nhau, ánh mắt chạm vào nhau và hai con tim cùng hòa chung một nhịp đập. Và ngày hôm nay đây, ban tổ chức chương trình sẽ không để quý vị quan khách và để trở thành một phút giây nào nữa. Xin được tạm ứng 5 giây của quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay. Chúng ta sẽ hướng ánh mắt của mình trở về phía cánh cổng hoa hạnh phúc để cùng chào đón hai em Thu Ngọc và Văn Đông trở về trên trung tâm sân hạnh phúc để ra mắt đến toàn thể quý vị. Xin được long trọng kính mời. Kính thưa quý vị quan khách các quý trân trọng và kính mến. Như vậy là hai em Thu Ngọc và Văn Đông đang nắm chặt tay nhau trở về phía trung tâm sân khấu hạnh phúc để ra mắt đến toàn thể quý vị. Và đúng quả thật là nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi chọn đến cuối con đường. Như vậy là chủ nhân của bữa tiệc trong buổi trưa ngày hôm nay đang ở trên sân khấu hạnh phúc để diễn kiến đến toàn thể quý vị. Những bậc làm mẹ và bắt đầu về phía gia đình nhà gái của cô dâu Thu Ngọc, chúng chị xin được long trọng kính mời cô bố là Lò Văn Điện về phía gia đình nhà trai của cô dâu tuổi chú rể Văn Đông. Chúng chị xin được long trọng kính mời cô bố là Lò Văn Hà sẽ cùng trở về trên trung tâm sân khấu hạnh phúc để đến cạnh hai con thân yêu của mình trong buổi lễ ăn hỏi trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin được long trọng kính mời Và xin được trân trọng kính mời đại diện cho gia đình nhà gái cũng như gia đình nhà trai thì xin mời mẹ của cô dâu Thu Ngọc là Quảng Thị Phiêu và mẹ của chú rể là Lò Thị Xuân. Xin trân trọng kính mời. Lên sân khấu xin trân trọng kính mời. Rồi là những nụ cười nở trên môi của những bậc làm cha làm mẹ đang tiến về phía sân khấu hạnh phúc để ra mắt đến toàn thể quý vị và có thể đứng cạnh hai người con thân yêu của mình. Và đấy cũng chính là mong ước của những bậc làm cha, mong ước của những bậc làm mẹ khi được nhìn thấy hai con Thu Ngọc và Văn Đông chào thì cảm ơn mâm cỗ. Ban tổ chức chương trình xin được kính chuyển lời mời đến hai bên gia đình và đặc biệt là hai bạn Thu Ngọc và Văn Đông sẽ cùng gửi một lời chào, gửi một lời cảm ơn đến quý vị quan khách đã bất chút thời gian và ngọc đến chúc vui của bạn trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lời chào bắt đầu. Kính thưa quý vị quan khách các quý trân trọng và kính mến, và đúng quả thật là yêu và được yêu và lấy được người mình yêu về làm vợ làm chồng đấy là hạnh phúc. Và đúng quả thật là hôm nay đây anh còn son, em cũng còn son, hai ta ước quyền về làm con một nhà. Anh về thưa với mẹ cha đồng ý cho ta lấy mình. Anh về thưa với gia đình đồng ý cho mình lấy ta. Và ngày hôm nay đây, ngày thật đẹp, tháng thật lành. Và đấy cũng chính là lý do để quý vị quan khách chúng ta để cùng trở về đây tại bản lụa xã Thông Bòn để chứng kiến buổi lễ ăn hỏi của hai em Thu Ngọc và Văn Đông. Và quý vị ơi, hôm nay đây đủ tiền, đủ gạo, đủ tháng, đủ năm, đủ cả chữ duyên lẫn chữ nợ. Cho phép quý chị xin được trân trọng tuyên bố lễ cho duyên mới, lễ ăn hỏi cho hai em Thu Ngọc và Văn Đông. Văn Đông và Thu Ngọc sẽ chính thức được bắt đầu. Một trong Và xin mời toàn thể quý vị dành chào một tay cho Thu Ngọc và Văn Đông và hai bên gia đình một tràng một tay thật lớn lên nữa nào. Trân trọng cảm ơn những tràng vỗ tay cho toàn thể quý vị rất nhiều. Và xin được long trọng kính mời dâu hiền dạy thảo của chúng tôi và đại diện hai bên gia đình sẽ cùng mời những nụ cười thật tươi lên nào. Và chúng ta cùng chúc cho Thu Ngọc và Văn Đông mãi mãi bên nhau trọn đời trọn kiếp. Hay xin thời hẹn gặp bò mẹ cho cô nên nọ khỏi sọc phép bò mẹ tên cầu tên sĩ tên sao của bà mới sang bóng đồ làm hôm qua ải em liền sùng trùng nhớ mà chưa khai nhớ ông phủn đông lăng nhớ ông bản lúc nửa nhưng chấm chỉ tuyển xào trai chẳng tháp tuyển báo sau phòng tử còn lại trai luôn nửa một ý ham bà bố chỉ hỏng hạt lúc trời bố chỉ hỏng phở lúc banh
hay bón đi tàu đồ đàn nó hóa trắng bò ở nằng bìa mướn xiềng cạnh bìa vàng sông thái có đường ổ bằng mèn quén quan phú già cỏ bó chỉ cặt chỉ cung chẳng trên quan mà bà quan hà chẳng khử thầm hương chương khứ ổ gót mà bá gót bàn đài chip sòng không chip hà như hạt cắm bom phú sừng tròn sằng khó học tả học nai sò thiệt lành thiệt cười ở xung khỏi phủ biển tàu muôn lại phủ biển nai buồn lắm khỏi khởi bó giản biển đắc trà hù nặng cằn tàng nà trùng mú tà nai xung khỏi tổng hạp chạp trông tổng ảo khởi má hương trông ảo khởi má rào căm ơn ở tăng thú tăng già ảo lù ma ba làm tàu tàng nà sắc bón ở tà nai các bà cô già xỏ chúc hợp bò mẹ chụp côn và gạo khăn mặn dưng dệt chìm phạt tai mà còn thế này nào bò mẹ chụp côn đã hảo khăn mới đây nữa. Và vâng, một lần nữa xin được thay mặt và đỡ lời cho em Thu Ngọc và Văn Đông trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin được trọng cảm ơn tình cảm quý báu của các cô các ông các bà các bạn trẻ đồng thành quý tú và đặc biệt là hai bên xác định ở ngoài chúng ta đã không quản ngại đường xá xa xôi bất chấp thời gian Văn Ngọc để trở về với quê hương đất mẹ của cô dâu Thu Ngọc, đó chính là bản Lụa xã Tam Bản huyện Thuận Châu tỉnh Sơn La trong buổi chiều ngày hôm nay đã để chứng kiến buổi lễ ăn hỏi cho hạnh phúc của hai con. Một lần nữa ban tổ chức chương trình xin được long trọng cảm ơn. Và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, ngày vui ngày hạnh phúc của Thu Ngọc Văn Đông thì ban tổ chức nơi cũng chuẩn bị phần những chén rượu ngọt ngào nhất, tình cảm nhất trong buổi lễ ăn hỏi ngày hôm nay. Và ban tổ chức tôi xin kính mời. Và đầu tiên thì vâng, thưa toàn thể quý vị thân mến, trước khi Thu Ngọc Văn Đông cũng như hai bên gia đình chúng ta chạm ly rượu trăm năm hạnh phúc thì ban tổ chức tôi cũng xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị quan khách, các cụ cô các bà cô dì chú bác anh em bạn bè của hai bên gia đình cũng như bạn bè của Thu Ngọc Văn Đông trong buổi trưa ngày hôm nay thì chúng ta cùng rót rượu ra chén của mình đi ạ. Ai uống được rượu chúng ta rót rượu và ai không uống được rượu chúng ta cùng rót nước ngọt để ban tổ chức chúng tôi xin đến 1, 2, 3 thì toàn thể quý vị nó sẵn sàng chưa anh chị em ơi? Cần hai đầu chén tiền mà xúc khỏi để nó po mẹ tên tàu tên xí đến đây nó po mẹ cho con nữa. Vâng, xin mời hai gia đình chúng ta cùng chạm ly rượu đẹp. Vâng, xin mời. Dạ vâng, và xin được kính chúc xin được kính chúc cho hai em Thu Ngọc và Văn Đông. Vâng, ban tổ chức tôi xin đến 1, 2, 3 chúng ta cùng rô được không ạ? 1, 2, 3 rô, 2, 3 rô, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc. Vâng, xin mời. Hào hành nữa con mẹ nữa, hào hành nữa. Quay bác cổ có phải này nào nữa bên nhìn nữa. Dạ vâng, một lần nữa xin được long trọng cảm ơn quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay. Chúng ta đã không quản ngại đường xá xa xôi để bất chấp thời gian gặp đến chung vui của hai em Thu Ngọc và Văn Đông trong buổi trưa ngày hôm nay. Và một lần nữa xin được long trọng kính mời quý vị quan khách. Và một lần nữa xin được long trọng kính mời đại diện hai bên gia đình chúng ta sẽ cùng trở về những bàn hàng tiệc để cảm ơn quý vị quan khách. Vâng, xin mời. Vâng, thưa toàn thể quý vị thân mến, một lần nữa ban của chúng tôi trân trọng cảm ơn toàn thể quý vị quan khách đã dành thời gian và ngọc của mình về đây tham dự buổi lễ ăn hỏi trong buổi trưa ngày hôm nay. Chúc quý vị thật vui tươi và ngon miệng. Xin trân trọng cảm ơn. Dạ vâng, nối tiếp chương trình xin được long trọng kính mời cô dâu chú rể. Chúng ta sẽ cùng tiến về phía tháp bánh hạnh phúc để cắt chiếc bánh hạnh phúc. Và xin được long trọng kính mời hai em Văn Đông và Thu Ngọc. Chúng ta sẽ cùng tiến về phía tháp bánh hạnh phúc để cắt những nhát bánh hạnh phúc để minh chứng cho tình yêu sau này. Kính thưa các bà ông các bà các bạn trẻ. Và trước khi cô dâu chú rể cắt bánh thì xin mời chú rể Văn Đông sẽ thắp lên ngọn lửa tình yêu. Và xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy vang lên một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa được không nào? Vâng ạ, xin mời các nhà như vậy ra nhà quay phim hãy để khoảng khắc tuyệt vời này. Bây giờ xin mời vâng ạ, chú rể Văn Đông vâng ạ cùng cô dâu đan tay nhau cắt bánh vâng ạ tình yêu. Xin được giọng kính mời. Vâng, chiếc bánh tình yêu tượng trưng cho tình yêu mặn mà nồng thắm của vâng ạ chú rể Văn Đông sánh duyên cùng cô dâu.